tập trước. Ở phần 2 thì mình đã xây được cái nhà ở ngày thứ 14, rồi sau đó làm một bản chế tạo ngay ngày hôm sau và làm được cả cúp sắt lẫn dìu sắt. Mục tiêu phần này của tôi là lấy được vài viên kim cương. Và nếu các bạn thấy video này hay thì hãy cho mình một like và một đăng ký, cũng như là bấm vào hình cái chuông để nhận những thông báo mới nhất từ kênh mình. Còn bây giờ thì get go. Sau khi sửa sang căn nhà của mình, tôi đã quyết định lát gỗ cho nó. Làm sàn gỗ thì có nhiều mục đích, nhưng mà mục đích chủ yếu của mình là để chống mob nó spawn ở trong nhà. Còn mục đích phụ là đi lại nhanh hơn. Sửa nhà xong, tôi lại tiếp tục đan thêm mấy cái giỏ nữa. Vì việc đan giỏ rất là lâu nên tôi đã mất cả một buổi tối, xong lại thêm một tí buổi sáng nữa thì mới xong được một cái giỏ. Ngày 27 thì mục đích của tôi hiện tại là đi kiếm thêm thức ăn, và tiện thể thì tôi cũng đi câu luôn. Thế nhưng mà đêm hôm nay lại không phải là đêm trăng tròn nên là tôi lại phải đi về. Ngày hôm sau thì tôi quyết định đi tìm một cái ngôi đền sa mạc. Vì gần chỗ tôi ở nó có một sa mạc, và trong cái kiến trúc đấy thì nó có 4 cái dương tôi có thể dùng dìu sắt để phá và mang về. Thế nhưng mà khổ một cái là đang đi tôi lại bị gặp một con phù thủy. Nếu các bạn đánh nhau với con phù thủy mà lại không có cung thì nó sẽ rất là nguy hiểm, vì con phù thủy này có thể ném chai thuốc độc vào người bạn. Rất may là nó chỉ ném cái thuốc làm chậm vào người tôi, thế nên là tôi có thể chạy thoát được nó. Trên đường đi tôi đã gặp một ngôi làng sa mạc. Tuy nhiên cái làng đó lại chả có cái vẹo gì cả. Được cái là tôi có thể trú ở đó qua đêm lúc nào tôi cần. Vài phút sau thì tôi đã tìm thấy ngôi đền sa mạc. Ngôi đền sa mạc đấy rồi, dương là dễ. Tôi kiểm tra mấy cái dương thì nó chả có gì cả, ngoài thịt thối với xương. Nhưng mà từ giờ tôi sẽ không phải lo lắng gì về việc để đồ ở đâu nữa. Trên đường trở về nhà thì trời lại tối, thế là tôi lại phải quay lại ngôi làng kia để trú thân. Sáng hôm sau thì tôi đi giết vài con động vật nữa trước khi trở về nhà, rồi cho dương vào nhà và cất đồ của tôi vào đó. Tôi đã phơi thêm một mẻ gạch và bây giờ nó đã khô. Tôi bỏ thêm thời gian để lấy thêm gạch và làm thêm lò nung. Ngày thứ 31 thì tôi quyết định vào hang đào thêm sắt. Vì đường đi xuống một cái hang này khá là dốc nên tôi phải rất cẩn thận. Đi khám phá trong hang thì tôi thấy cái hang này rất là phức tạp. Nó không giống như cái hang lần trước tôi đào. Vì thế tôi đã khá chật vật trong lần đi hang này, vì phải tốn rất nhiều thời gian để lấp các cái cửa hang còn lại. Boom, bam, bang, pow. Đang đi khám phá hang thì có thêm 2 con zombie rình tôi từ trước. Thông minh lắm. Tôi lấp cửa hang lại thì chúng nó lại đi bằng đường khác. Chúng nó rất là khôn. Ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên. Ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên. Cuối cùng tôi đã tạo được một khu khá là rộng để cho tôi có thể đào sắt, và tôi đã có thể thoải mái đào sắt ở khu vực đó. Khám phá thêm một lúc nữa thì tôi thấy một cái hố khá là to ở trên đầu. Thế là tôi quyết định sau khi đào xong cái nhánh tiếp theo này tôi sẽ không đi hang nữa mà quay trở về nhà. Trên đường lên mặt đất thì tôi cũng đã đào thêm rất nhiều than để lát nữa tôi vào một hang động khác tìm kim cương. Lên được đến mặt đất thì trời đã là ban đêm và đã đổ mưa. Tuy nhiên thì nó không phải là đêm trăng non nên tôi vẫn có thể về nhà được. Về đến nhà thì tôi đã nung thêm chỗ sắt mà tôi vừa mới lấy được. Ở ngày thứ 33 thì tôi đã nung đủ sắt và quyết định làm thêm một cái kéo. Cái kéo có rất nhiều công dụng, nhưng mà mục đích chủ yếu của tôi khi làm ra nó là để thiến mấy con creeper. Cái đầu óc của chúng mình yếu nó rất là đồi chuyện. Đêm nay là đêm trăng tròn nên tôi quyết định đi câu cá. Mấy hôm trước thì không thấy mực đâu, nhưng mà tối hôm nay lại thấy cả một đàn mực nhao nhao ra ở bên dưới mình. Đi câu xong thì tôi trở về nhà nấu chỗ cá tôi vừa mới câu được lên để còn chuẩn bị cho lần đi hang tiếp theo. Nung được thêm một ít sắt thì tôi quyết định làm một cái cuốc đá.
Rồi sau đó đào tung cả nhà lên để xem có được cái hạt giống nào không. Chỉ có điều là hạt giống khi mà dùng cuốc đá để đào này có tỷ lệ rơi ra chỉ có 2%, nên tôi đã mất rất nhiều ngày để có thể đào được đủ số hạt giống tôi cần. Sẵn có rìu sắt nên tôi cũng làm luôn một cái thuyền để có thể đi qua những hồ nước dễ dàng hơn. Ngoài ra tôi cũng dùng 7 hạt sắt để làm thêm một cái xô nữa. Tôi quyết định đi săn thêm động vật để có thể kiếm đủ mồi cho lần đi hang động tiếp theo. Mãi đi săn quá nên trời tối, tôi lại phải quay lại ngôi làng sa mạc để trú thân. Sang ngày tiếp theo tôi tiếp tục đi săn. Tôi đã cố gắng giết được nhiều động vật nhất có thể, bởi vì tôi biết rằng đây sẽ là đi săn cuối cùng của tôi. お前はもう死んでいる。何？ Sang ngày thứ 37, sau khi tôi đã giết hết được số động vật ở ngoài đấy, thì tôi đã quyết định du thuyền về nhà, rồi nấu hết chỗ đồ ăn đó. Vì trời đang là ban đêm nên tôi quyết định ngủ luôn. Đến sáng hôm sau, không có việc gì làm nên tôi đã lát hết chỗ nhà còn lại bằng gỗ. Buổi sáng ngày tiếp theo tôi quyết định vào cái hang mà lần trước tôi đã bỏ để đi tìm kim cương. Vì nó rất là sâu nên tôi đoán nó sẽ đưa tôi xuống tầng 3 nơi mà có kim cương. Nhưng mà mấy con quái nó cứ trực tôi. Sau khi xử lý xong bọn quái thì tôi quyết định chú tâm vào việc đào kim cương, không bận tâm đến đống sắt xung quanh nữa. Bố tao là Polopilo. Polopilo múa phải nói là cực cắt. Xuống đến đá tầng 3, tôi gặp một con creeper. Ở đây là lúc cái kéo của tôi phát huy tác dụng. Bye, have a great time. Đi đến cuối hang động, tôi nhìn thấy 2 viên kim cương nhưng mà lại có con scare bảo lãnh ở đấy, nên tôi phải xử lý con scare. Rồi nhanh chóng đào lấy 2 viên kim cương. Để đào được đá tầng 3 thì cần có cúp kim cương, kim cương, kim cương, kim cương, kim cương. Nope. 2 cục kim cương à. Cái cúp kim cương set no you, mày cần 3 cục. Cái tôi cần chỉ là phá được cái viên đá ở bên trên cùng để xem có viên kim cương nào ở dưới không. Và tất nhiên là nếu tôi không có cúp kim cương thì tôi sẽ phải mất khoảng hơn chục phút để phá cái viên đá này ra. One eternity later. Và thế là chúng ta đã có 3 viên kim cương. Trên đường trở lên mặt đất, tôi quyết định đào thêm một ít sắt nữa. Các bạn biết được rằng cái đuốc thì chỉ có 20 phút cháy, trong khi tôi đã dành ra thời gian để đào 3 cục kim cương. Nếu không nhanh chóng trở về mặt đất thì mấy cái đuốc nó sẽ cháy hết và quái nó sẽ sinh ra ở đấy chặn đường của tôi. May mà tôi lên cửa hang kịp trước khi mấy cái đuốc nó tắt hết. Tuy nhiên để làm được cái cúp kim cương, các bạn cần phải chế ra phôi kim cương. Và một phôi kim cương thì cần một viên kim cương, một hòn bí creeper và một cái phôi sắt. Và cuối cùng thì tôi cũng đã có thể làm được cái cúp kim cương. Với cái cúp kim cương trên tay, tôi bây giờ đã có thể làm ra hắc diện thạch và đào nó để tạo được một cái cánh cổng địa ngục. Tôi quyết định xây cánh cổng địa ngục ở chỗ cao hơn mặt hồ khoảng hơn 30 block. Lý do mà mình làm như thế thì mình sẽ giải thích sau. Tôi sẽ phải làm một cái cối nghiền và một cái cần gạt để có thể nghiền xương để lấy bột xương. Để làm được điều đó, tôi cần bánh răng và gạch đá. Vì thế tôi đã mang cái đục đi gào gạch.
rồi làm ra một ít bánh răng. Với một bánh răng và 8 viên gạch đá, tôi đã có thể làm được một cái máy nghiền. Tôi sẽ dùng cái máy nghiền này để nghiền bột xương. Và để cái máy nghiền chạy được, tôi cần một cái cần gạt. Ban đầu tôi để cái cối nghiền ở góc nhà và đặt cái cần gạt lên trên đầu của nó. Với chỗ hạt giống tôi lấy trước đó, tôi đã làm được một mảnh ruộng khá là xinh xinh như này. Khi tôi quay lại và nhìn vào cái máy nghiền, tôi biết ngay rằng tôi đã để nó sai vị trí. Thế là tôi chuyển nó ra giữa nhà luôn. Đang cần bột xương nên tôi nhét lên cái đầu của con skeleton vào đây. Tôi dùng cái cần gạt để khi nào cái đầu lâu được biến thành bột xương. Mỗi lần mà tôi dùng cần gạt là nó tốn của tôi một ít năng lượng. Vì thế nên mục tiêu tiếp theo của tôi sau khi có kim cương nó chính là đem túi xay gió để tôi không phải đi vào. Sau đó tôi quyết định làm luôn cái cổng địa ngục. Vì lát nữa tôi sẽ cần một số nguyên liệu ở trong đó. Tôi đã đi kiếm thêm hạt giống và hy vọng rằng có thể mở rộng được cái ruộng của tôi. Sau đó tôi đã làm một cái cầu mini để tôi có thể qua được khu rừng bên kia chặt gỗ. Nhưng mà lần này tôi chỉ chặt đúng một cái cây, vì cái tôi cần là thắp được cái cổng Nether. Kế hoạch của tôi khi qua Nether đó chính là làm cái khu an toàn cho cái cổng địa ngục của tôi, bao quanh với những khối đá. Vì thế tôi đã phải đi đào thêm đá và đất sét trước khi vào cổng địa ngục. Điều gì đến cũng đã đến, tôi đã bước chân vào cánh cổng địa ngục. Chỉ để nhìn thấy chất spawn của tôi nó cao treo leo trên vách núi. Cho dù khá là khó di chuyển, nhưng mà được cái là nó treo lên trên vách núi thì mình lại có thể lấy đá địa ngục một cách rất là dễ dàng. Đào xong đá địa ngục, tôi đã quay trở về thế giới Overworld. Lần này thì tôi lên đúng lúc trời đang lặn, nhưng mà may không phải trăng non nên không sao hết. Tôi mang vài viên đá địa ngục đặt ở 4 góc xung quanh cái nhà để cho nó sáng. Đang làm thì lại có một con creeper nổ banh luôn tường nhà của tôi. Thế là tôi đã dành một ít thời gian để lấp lại cái tường nhà của mình. Sáng ngày thứ 45, tôi ra cái chốt ruộng tôi đã làm và đi dọn cỏ. Tôi sau đó chặt cây. Tôi đã kiếm đủ số gỗ để có thể làm được vài chục cái lửa trại. Xong thì chuyến đi mine của tôi bắt đầu. Trong phiên bản Minecraft cũ thì cái cách dễ nhất để lấy diamond là đi strip mine với branch mine nữa. Với cái chỗ lửa trại mà tôi kiếm được thì tôi đã có thể thắp sáng khu mine tôi đi. Đã đào đến tầng đá sâu nhất thì lần này tôi sẽ phải dùng cái cúc kim cương này để mở hang. Tôi đã ước lượng cái chỗ có diamond bằng cách dùng cái viên đá bedrock ở chỗ sâu nhất rồi tính lên. Cho dù nó không được chuẩn cho lắm, nhưng mà best nhất tôi vẫn có đá đỏ với cả sắt để mà xài. Đào một lúc thì tôi tìm thấy thêm mấy viên kim cương nữa. Nhưng mà mục đích chủ yếu của tôi là đi tìm sắt, nên tôi đã lên trở lại mặt đất. Chuyến đi mai vừa rồi của tôi đã cho tôi rất nhiều đồ, vì thế nên tôi đã phải cất bớt vào trong mấy cái dương. Tôi đã đặt một cục đá đỏ trong nhà, bởi vì nó không cháy. Và nó cũng cho tôi ánh sáng. Sang ngày 48 thì tôi đã bị mấy con creeper xung quanh nhà săn đón. Nhưng mà may tôi có nhiều cửa nên tôi cũng không phải lo. Rồi sau đó tôi đã đi nung thêm sắt để làm thêm công cụ kim cương. Phải được vài hôm thì tôi mới có thể lấy được cái cỏ mỹ đầu tiên.
Tôi đi ra khu đầm lầy gần nhà để có thể lấy thêm một ít bèo. Mang bèo về đi lại cho nó đỡ vướng. Ngày cuối cùng thì tôi chỉ việc nung sắt, nên là tôi đã dành thanh xuân chờ đợi và làm những công việc linh tinh. Thế là ngày thứ 50 đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé.